Tâm lý học của Carl, nguyên mẫu và ảo tưởng bản ngã. Ở phần trước, chúng ta đã cùng Carl khám phá chiếc mặt nạ nhân cách và bóng tối ẩn giấu bên trong mỗi con người. Nhưng còn một câu hỏi lớn vẫn bỏ ngỏ. Tại sao dù đã ý thức, chúng ta vẫn lặp lại những sai lầm cũ, vẫn bị cuốn hút bởi cùng một nỗi sợ hay ham muốn quen thuộc? Carl tin rằng câu trả lời nằm ở những nguyên mẫu, những mô hình tâm lý cổ xưa trong vô thức tập thể. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào hành trình khám phá chúng. Tại sao chúng ta lại bị thu hút bởi một số hành vi, ham muốn hay nỗi sợ nhất định? Tại sao dù cố gắng thay đổi, ta vẫn thường lặp lại những sai lầm cũ, rơi vào cùng một khuôn mẫu? Ông tin rằng nguyên nhân nằm ở những nguyên mẫu, những mô hình tâm lý cổ xưa tồn tại trong tiềm thức, âm thầm dẫn dắt cảm xúc và hành vi của chúng ta. Những nguyên mẫu này được lưu giữ trong vô thức tập thể, một kho tàng chung của nhân loại, được di truyền từ tổ tiên, không phụ thuộc vào trải nghiệm cá nhân. Nó được tạo nên từ bản năng, ký hiệu, biểu tượng và hình ảnh sơ khai đã tồn tại từ thời kỳ đầu của loài người. Mặc dù chúng ta không ý thức được, nhưng trong những thời điểm khủng hoảng, tâm trí có thể chạm đến tầng sâu thẳm này. Vì tầng dưới cùng của tâm trí là một phần tách biệt nên được gọi là vô thức. Chính vô thức tập thể đã định hình nên bản năng và niềm tin lâu đời nhất của con người, từ tâm linh, bản năng sinh tồn cho đến tình yêu và khao khát. Theo như Carl, những hình ảnh thần thoại hay các ký hiệu văn hóa không cố hữu. Thay vào đó, nhiều nguyên mẫu khác nhau có thể chồng chéo hay kết hợp với nhau vào bất cứ lúc nào. Ví dụ hãy xem xét nguyên mẫu người hùng. Theo ông, người hùng phản ánh hành trình phát triển tâm lý của mỗi cá nhân. Khởi đầu, phải đối diện với khó khăn hoặc bóng tối trong chính mình. Thử thách, chiến đấu với nghịch cảnh, kẻ thù hay nỗi sợ nội tâm. Chiến thắng, vượt qua giới hạn của bản thân, tìm thấy sức mạnh và ý nghĩa mới. Người hùng tượng trưng cho phần trong ta luôn khao khát vươn lên, vượt qua yếu đuối để đạt được sự trưởng thành và toàn vẹn. Chính vì thế, từ những câu chuyện thần thoại như Hercules đến các siêu anh hùng hiện đại như Superman, nguyên mẫu người hùng vẫn luôn truyền cảm hứng cho nhân loại, bởi nó phản chiếu hành trình vượt khó và trưởng thành mà mọi chúng ta đều đang trải qua. Nhưng nguyên mẫu này không tồn tại một cách biệt lập, nó luôn đi kèm với bóng tối. Nguyên mẫu bóng tối tượng trưng cho phần bản năng, ham muốn và tính cách mà ta không muốn thừa nhận, thậm chí tìm cách chối bỏ. Nó chứa đựng những mặt tối trong tâm hồn, sự ích kỷ, tham lam, giận dữ, dục vọng, nỗi sợ, tất cả những gì ta cho là xấu và cố gắng che giấu. Theo Carl, bóng tối không chỉ là cái ác mà còn là năng lượng bị kìm nén. Khi bị dồn nén quá lâu, nó có thể bùng phát thành hành vi tiêu cực hoặc chi phối ta mà không hề hay biết. Hành trình trưởng thành của con người không phải loại bỏ bóng tối, mà là đối diện và hòa nhập với nó. Khi ta chấp nhận và hiểu được phần bóng tối trong mình, ta sẽ giải phóng được nguồn sức mạnh to lớn tiềm ẩn trong đó. Chính vì thế, nguyên mẫu bóng tối thường xuất hiện trong thần thoại, văn học và phim ảnh dưới hình dạng kẻ thù, quái vật hoặc mặt tối của chính nhân vật. Thực ra kẻ thù lớn nhất mà người hùng phải đối mặt chính là bóng tối trong chính mình. Bây giờ chúng ta hãy đưa điều này vào cuộc sống thực. Đã bao giờ bạn trải qua khoảnh khắc bạn biết mình cần phải thay đổi, nhưng có một điều gì đó bên trong lại kháng cự? Một thời điểm khi bạn có cơ hội trở thành phiên bản lớn hơn của chính mình, nhưng rồi nỗi sợ hãi, sự nghi ngờ hay thậm chí tự phá hoại đã kìm hãm bạn. Đây là trận chiến giữa người hùng và bóng tối đang diễn ra trong bạn. Sai lầm thường gặp là chúng ta cố gắng kìm nén bóng tối thay vì tìm cách hiểu nó. Ví dụ, khi bạn đấu tranh với sự nghi ngờ bản thân, thay vì phớt lờ hay giả vờ như nó không tồn tại, hãy tự hỏi, nỗi nghi ngờ này đến từ đâu? Nó thật sự là của bạn hay đã được gieo vào từ quá khứ, từ kỳ vọng xã hội hay từ tiếng nói của người khác? Và bên dưới sự nghi ngờ ấy, liệu có ẩn chứa một sức mạnh nào đó, như sự khiêm tốn, khả năng tự soi xét hay năng lực nhìn nhận mọi thứ từ nhiều góc độ? Khi ta học cách nhìn nhận những khó khăn, nỗi sợ hay nghi ngờ không phải là điểm yếu mà là thông điệp từ tiềm thức, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Ngoài người hùng và bóng tối, Carl còn nói về nhiều nguyên mẫu khác. Mỗi nguyên mẫu đều góp phần định hình nên bản sắc của chúng ta. Một trong những nguyên mẫu mạnh mẽ nhất chính là Anima và Animus, biểu tượng của phần nam tính và nữ tính trong tâm hồn mỗi con người. Ông tin rằng bên trong mỗi người đàn ông luôn tồn tại một khía cạnh nữ tính tiềm ẩn, được gọi là Anima, và bên trong mỗi người phụ nữ cũng có một mặt nam tính ẩn giấu, được gọi là Animus. Điều này không liên quan đến giới tính theo nghĩa sinh học, mà nói về sự cân bằng năng lượng trong tâm hồn chúng ta. Anima như những con vật, tượng trưng cho trực giác, cảm xúc, sự sáng tạo và kết nối với tiềm thức. Animus là đại diện cho lý trí, kỷ luật và sự quyết đoán. Anima và Animus chính là cầu nối giúp con người tiếp cận với thế giới vô thức, bổ sung cho phần còn thiếu. Khi hai lực này cân bằng, con người cảm thấy nội tâm trọn vẹn. Nhưng khi mất cân bằng, xung đột nội tâm nảy sinh. Người đàn ông chối bỏ Anima có thể khó bộc lộ cảm xúc, sợ sự tổn thương như một điểm yếu. Người phụ nữ chối bỏ Animus có thể gặp khó khăn trong việc khẳng định bản thân, do dự khi muốn kiểm soát cuộc sống. Thế nhưng, khi những năng lượng này được đón nhận thay vì kìm nén, chúng trở thành nguồn sức mạnh to lớn. Và đây chính là cốt lõi của hành trình cá nhân hóa, chấp nhận tất cả những gì thuộc về mình,
ánh sáng và bóng tối, nam tính và nữ tính, cái đã biết và cái chưa biết. Cá nhân hóa không phải là trở thành một ai khác, mà là trở nên toàn vẹn. Vẫn còn một mảnh ghép cuối cùng, bởi trở ngại lớn nhất trên con đường tìm thấy chính mình không chỉ là sợ hãi, nghi ngờ hay điều kiện bên ngoài, mà đó là ảo tưởng về bản thân. Hầu hết mọi người tin rằng danh tính của họ là cố định, rằng họ chỉ là một cái tôi bất biến, được tạo thành từ ký ức và trải nghiệm. Nhưng Carton cùng nhiều triết gia và nhà huyền học đã nhận ra, cái tôi không phải là một thực thể tĩnh, nó luôn thay đổi và chỉ là một phần nhỏ trong con người rộng. Phiên bản bạn nghĩ là mình lúc này chỉ là biểu hiện tạm thời của một ý thức sâu xa, được nuôi dưỡng qua nhiều thế hệ, thậm chí nhiều kiếp sống. Bản chất thực sự của bạn vượt ra ngoài bản ngã nhỏ bé, nó là toàn bộ con người bạn, là trường ý thức rộng lớn được kết nối với trí tuệ tổ tiên và tiềm năng vô tận. Vậy tại sao ta vẫn cảm thấy hạn chế, đau khổ và đầy sợ hãi? Câu trả lời nằm ở bản ngã. Giọng nói trong đầu tạo ra cảm giác tách biệt, dựng nên bức tường và giữ ta gắn chặt với khuôn mẫu cũ. Bản ngã không phải là kẻ thù, nhưng nó chính là rào cản lớn nhất trên hành trình khám phá bản thân lớn hơn của bạn. Thực ra, bạn không bị giới hạn bởi một danh tính duy nhất. Bạn là một sinh thể không ngừng tiến hóa. Khoảnh khắc bạn ngừng bám víu vào ý tưởng tôi là ai, bạn mở khóa những khả năng vô hạn. Làm thế nào để bước ra khỏi ảo tưởng ấy? Carton gợi ý 3 điều. 1. Đón nhận điều chưa biết, vì chính ở đó sự phát triển và biến đổi xảy ra. 2. Buông bỏ những nhãn mác cứng nhắc. Bạn không chỉ là tên tuổi, nghề nghiệp hay quá khứ của mình. 3. Lắng nghe vô thức, giấc mơ, trực giác, sự đồng bộ đều là thông điệp dẫn bạn đến sự toàn vẹn. Tìm thấy chính mình không phải là một đích đến, mà là một hành trình không ngừng mở ra. Và sự thật là bạn chưa bao giờ thực sự lạc lối. Con người thật của bạn vẫn luôn ở đó, chỉ chờ bạn nhớ lại. Vậy lựa chọn là của bạn. Tiếp tục sống trong nỗi sợ và ảo tưởng cũ, hay dám bước vào điều chưa biết để trở thành phiên bản rộng lớn và vô hạn mà bạn vốn đã là. Cuối cùng, hành trình tìm thấy bản thân không phải là tìm kiếm một phiên bản hoàn hảo, mà là học cách chấp nhận sự toàn vẹn của chính mình. Bởi ánh sáng và bóng tối, lý trí và cảm xúc, tất cả đều là bạn. Và khi bạn dám sống thật với trọn vẹn con người mình, đó chính là lúc bạn thực sự tự do. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Góc Khám Phá trong hành trình hôm nay. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên like và đăng ký để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn vì đã theo dõi.